Sau khi tôi bị hành hạ bên ARK-DOX, ăn không ngon, ngủ không yên, tôi lại tiếp tục với một series mới, đó là ARK-SCP, một thế giới được kết hợp với cả zombie đông như quân nguyên, kèm với những thực thể nguy hiểm nhất trong thế giới SCP Foundation. Mục tiêu của tôi là sẽ thuần hóa toàn bộ thực thể SCP để làm thú cưng. Và làm sao để tôi có thể làm được điều đó? Thì ngay bây giờ các bạn hãy chuẩn bị một tô cơm thật là to và chúng ta cùng bắt đầu nào. Tôi spawn ở một vị trí quen thuộc, chỗ này tài nguyên nó dồi dào và cực kỳ là phù hợp để khởi đầu. Nhưng khi tôi vừa mới làm được một cây cúp xong thì mấy con zombie đã đánh mùi mò tới nơi rồi. Hên là bọn này nó di chuyển cũng khá là chậm nên tôi vẫn có thể tranh thủ được. Vừa mới tranh thủ chưa được bao lâu thì bọn nó quyết định là không đi bộ nữa mà bọn nó chuyển sang chạy luôn. Lúc này thì không thể nào mà còn thong thả được nữa rồi, thế là lại phải vắt giò lên cổ để chạy thôi. Xuống dưới nước thì bọn nó không đuổi được nữa. Tôi làm ngay cây rào phóng cho bọ ghét. Khi tôi đến gần hơn một chút thì thấy cấp độ của nó là 1K6. Thế này thì không biết là phóng đến bao giờ luôn đấy chứ. Rồi xong được cái là bọn này tay của nó khá là dài, nó vả cho một cái lệch hàm chết thẳng cẳng luôn. Tính ra là chưa được bình yên mấy phút luôn đấy mà đã bị hành hạ rồi. Ôi ôi, zombie bắt đầu xuất hiện nhiều hơn rồi. Tôi quay lại nhặt cái xác để đỡ mất công phải chế lại đồ. Và con zombie lúc nãy thì nó đang đi bộ dưới nước. Bọn zombie thì không biết bơi đâu, nó chỉ có biết đi bộ dưới nước thôi. Rồi đang phóng ngon lành thì không biết cái gì nó rớt vào đầu chết toi luôn. Nó là một con Triceratops gì đó, cấp của nó là 1K9 luôn mà. Dưới nước thật sự là không ổn một chút nào cả. Ngay cả trên bờ thì zombie quá trời. Điểm yếu của bọn zombie này thì cứ chọc vào đầu là sát thương sẽ to thôi, chứ nếu như mà chọc vào người thì như muối bỏ biển luôn. Lúc mấy con zombie nó chết, bên trong cái túi đồ của nó thì tôi chỉ lấy được cái chân tay và đầu của nó thôi. Tôi nhớ không nhầm thì mấy cái chân tay này nó có tác dụng hết đấy. Vừa mới giết được có một con thôi mà mấy con xung quanh đã ngửi thấy mùi bu đến rồi, như kiểu idol về làng vậy đó. Trong cái đám đó thì có thằng béo này nguy hiểm cực kỳ luôn nha. Nó có thể phát nổ khi va chạm, hoặc là khi tôi phóng lao như này, nổ phát là bánh xác luôn đấy. Mấy con zombie đứng cạnh mấy nghìn máu còn bị nổ chết thì nói gì tôi. Ui ôi, không biết từ đâu xuất hiện ra một thằng cao to đen hôi, đầu của nó như con ruồi luôn. Trông nó chạy đến giống như kiểu sắp ăn tôi đến nơi rồi đấy. Theo bản năng thì tôi nhảy một phát xuống dưới nước để thoát thân luôn. Bọn này xuống dưới nước thì toàn đi bộ dưới nước không thôi à? Không biết là bọn này thở bằng cái lỗ gì luôn đấy chứ. Trong cái tướng đi của thằng này nó hài gión vãi chưởng. Mỗi phát tôi phóng lao vào nó chỉ được 1K sát thương thôi. Tôi nhớ không nhầm thì máu của thằng này nó dày lắm, ít thì cũng phải vài chục nghìn máu luôn đấy chứ. Rồi đang phóng ngon lành thì không biết từ đâu xuất hiện con cá đuối. Nó bơi đến táp cho một phát giật mình. Tí nữa thì tôi ném con chuột ra ngoài cửa sổ luôn. Bố tiên sư con cá đuối nhá. Cũng may là đồ đạc của tôi vẫn có thể giữ lại được. Lúc này tôi nhận ra chỗ an toàn nhất, nó chỉ có cây cầu gỗ này thôi. Bọn zombie thì không biết đường lên đây, và tôi đang có hai phương án. Một là tôi sẽ làm thuyền và di chuyển đến một cái nơi nào đó khác để làm nhà và sinh sống. Và hai là tôi sẽ xây nhà ở chỗ này luôn. Bây giờ mới lên đường đi kiếm chỗ làm nhà thì chắc là chỉ có thể chui vào trong hang thôi, chứ bên ngoài vào thời điểm này thì chắc là khó rồi. Đứng đây một lúc tôi thấy chúng nó bị kẹt lại ở một cái hốc đá nhỏ. Thế là tôi cứ phóng thôi. Đến nửa đêm thì đến giờ của bọn zombie. Nó gầm rú gọi nhau đến chung vui. Thế là tôi có cây cầu này quá là ngon. Bọn zombie thì không thể nào mà lên được, nên cái chỗ này khá là an toàn. Và sau một đêm miệt mài phóng lao thì tôi có hốt được vài cái xác. Còn bọn zombie còn lại, anh em nhìn bên dưới cây cầu kìa, những cái đốm vàng với cái đốm đỏ là mắt của bọn zombie đấy. Nó đi lên cầu không được cho nên là bị rớt hết xuống dưới đó rồi. Ha, tôi chợt nghĩ ra là tôi có nên làm một cái bẫy nhốt bọn nó để farm đồ không nhỉ? Nó vừa an toàn mà vừa giúp tôi kiếm được nguyên liệu để chế tạo luôn đấy chứ. Chắc là tôi sẽ tìm cách dựng nhà ở đây luôn thôi, chứ bây giờ mới đi kiếm chỗ nào đó thì không biết là chỗ nào cả. Ui, trên bản đồ có hai cái chấm đỏ gì này, không biết là gì nhưng mà trông có vẻ giống boss lắm nhá. Như con The Scarlet King này hình như là trùng cuối thì phải. Nó là một con trùng siêu siêu mạnh luôn đấy chứ. Mục tiêu cuối cùng của tôi là sẽ phải giết nó đấy. Nhưng bây giờ tôi cần phải lo cái tình hình hiện tại trước đã. Giờ thì tôi sẽ phải cắm đầu đi farm tài nguyên xung quanh trước, rồi phải xây một căn nhà trước đã. Sau 2 tiếng vừa farm vừa xây thì tôi có xây xong được cái căn phòng bẫy này. Bên trong sẽ là một lớp nền, bọc bên ngoài là một lớp tường và một cái lớp cầu thang bên ngoài để bọn zombie có thể đi vào trong được. Lúc đầu tôi tính làm bằng gỗ cho nó rẻ, nhưng bọn zombie nó có thể phá được gỗ, cho nên là tôi sẽ chuyển lên làm đá luôn. Và tương lai là tôi sẽ chuyển lên metal luôn đấy chứ. Còn phía bên ngoài vách núi, tôi cắm sẵn mấy cái cọc từ dưới nước lên. Chỗ này sẽ là chỗ để tôi làm nhà này. Trông nó thế thôi chứ khá là an toàn. Nó cách với cái vách núi một khúc, đủ để cho bọn zombie không thể leo lên được. Nó chỉ có thể đi thẳng xuống dưới vực thôi. Có điều cái chân móng bằng đá thì nó vẫn còn hơi mềm. Tôi sẽ cần phải nâng cấp sớm cho lên thành metal luôn đấy chứ. Chứ không là sập nhà lúc nào không biết luôn á. Và đây là sau khi xong cái khung nhà. Đứng ở bên nhà tôi thì có thể nhìn được thẳng vào trong cái bẫy luôn. Bọn zombie tầm này thì chỉ có nước xin tha mạng thôi, chứ một khi đã bước vào bẫy thì hết đường ra rồi. Nhưng nếu xui xẻo rớt vào trong đó một thằng mập phát nổ thì có nguy cơ là banh bẫy banh nhà luôn đấy. Ui đây rồi, vừa đúng lúc đêm khuya thanh vắng luôn. Đến giờ của bọn zombie nó lộng hành, để xem nó sẽ đông như thế nào khi lọt vào bẫy. Ây da, cũng không đông lắm nhỉ.
Đa phần là bọn zombie nó đi thẳng xuống dưới nước luôn rồi. Nếu như muốn bẫy nhiều hơn thì tôi sẽ cần phải nâng cấp và mở rộng cái bẫy ra to hơn nữa cơ. Tôi đứng bên này phóng lao đến tận sáng, lúc xuống gom xác thì đúng ra nó phải được nhiều hơn cơ. Nhưng do cái thời gian mà tôi giết được một con nó lâu quá, nên thành ra mấy cái xác nó despawn mất tiêu rồi. Kiểm tra thành quả nào. Ây à, cũng được vài khẩu súng này, kèm thêm một ít nguyên liệu nữa cơ. Như cái khẩu súng ngắm này thì nó có 6 viên sẵn bên trong súng luôn. Còn khẩu shotgun thì có sẵn 4 viên. Có súng ngon nhưng mà ít đạn quá. Cầm súng mà không có đạn thì khác gì cậu vàng thiếu ông Hạc đâu. Có đúng 6 viên, bắn không bỏ dính răng nữa chứ. Bắn có mấy phát hết sạch đạn rồi. Bây giờ nó thành đồ chơi luôn rồi. Ngoài ra cái bọn zombie nó có 2 cái bàn chế tạo riêng của nó nữa. Ví dụ cái bàn có thằng zombie đứng trao đổi này, bên trong đó có vài món khá là thú vị. Món đầu tiên này là một cái sân khấu. Tôi phải bắt một thằng zombie về cho nó đứng trên đó chơi nhạc. Còn cái bàn may đồ này thì sẽ phải bắt một thằng zombie về may vá cho tôi. Có mấy món trang trí này nữa. Mấy cái món này có tác dụng là ngăn chặn bọn zombie không spawn trong một cái khu vực đó. Mấy món này phù hợp xây nhà trên đất liền được này. Ngoài ra nó có một vài vật liệu xây dựng khác nữa cơ. Nhưng mà mấy món này thì nó yếu lắm, không dùng được đâu. Bọn zombie nó chỉ cần vả 2 cái thôi là banh một tấm liền. Và nguyên liệu trao đổi thì chỉ toàn là chân tay với đầu của zombie thôi. Đang lò mò trong nhà thì có nghe cái tiếng gì đó. Tôi chạy ra ngó thử thì nó là cái thằng cơ bắp đầu ruồi. Nó rơi vào bẫy xong cứ chạy ầm ầm á. Cũng may là nó không có đấm sập được cái bẫy. Tôi vừa mới làm được cây nỏ với ít mũi tên. Tôi mang ra bắn nó được mấy phát thì nó lại biến mất tiêu. Hên quá trời hên rồi. Chỉ còn lại mấy con zombie bình thường thôi. Mấy con này thì đơn giản. Và hiện tại thì tôi đang cần có crystal để làm ống nhòm, cho nên vẫn phải dùng đến thuyền để đi sang một chuyến. Oh shit, còn gì kìa? Người nó phát sáng luôn mà. Trông như kiểu mới ngã vào cái bể phóng xạ vậy á. Ui, nó đi được trên nước luôn mà. Ghê nha, ghê nha. Bên này còn một con Triceratops phát sáng nữa này. À, thì ra lúc đầu con này nó húc tôi. Bảo sao thấy nó lạ lạ. Không biết là bọn này nó bị làm sao mà người nó cứ phát sáng trông ghê quá trời. Trên đường đi lấy crystal, tôi có ghé vào vài chỗ để lấy một ít ngọc trai về còn làm vài thứ nữa. Đây rồi, đến được chỗ có crystal rồi đây. Chỗ này thì không có nhiều đâu, nhưng nó đủ cho tôi xài vào cái thời điểm hiện tại đấy. Tiện thể đến đây rồi, tôi ghé sang cái bờ biển bên này để chặt cái xác cá luôn. Tranh thủ kiếm thêm ít oi. Đang chặt ngon lành thì có nghe cái tiếng gì đó. Tôi giật mình quay lại thì đó là zombie dodo. Nó đang chạy đến kế ngay sát đít luôn rồi. Hên nó không phải là zombie dodo trong mod DOX, chứ không là tôi xanh cỏ luôn rồi. Nó chỉ là một con zombie dodo bình thường nên giết nó khá là dễ. Nhưng khi tôi vừa mới giết con dodo zombie xong thì bọn zombie xung quanh nó lại ngửi thấy mùi. Ban đầu thì chỉ có một thằng thôi, nhưng sau 5 phút thì nó mò đến một đàn luôn. Bọn này kiểu chỗ nào có biến là có mặt bọn nó vậy đó. Tôi phóng giáo mỏi tay thì mới giết được cái đám đó. Bọn này càng giết thì bọn nó xuất hiện càng đông luôn ấy. Có lẽ là tôi nên tránh xa bọn nó ra thôi, chứ không bọn nó bù đến tiếp là phóng lao đến Tết năm sau vẫn chưa xong luôn ấy. Tôi leo lên trên khu vực thảo nguyên để kiếm con Pte. Lúc đi thì đi bằng thuyền, lúc về là phải đi đường chim bay cho nó ngầu. Chạy mãi thì mới tìm được mấy con Pte. Nhưng con Pte này thì nó lại hơi bị lỗi. Cấp của nó thì khá là cao, nhưng máu của nó thì lại hơi yếu. Bắn có mấy cái thôi mà nằm vắt lưỡi luôn rồi. Nhìn kỹ lại thì máu của nó có hơn 700 thôi à. Như kiểu treo đầu dê bán thịt chó vậy đó. Ở đây có con khác này. Con này cấp của nó là 2k7 và máu của nó được 9k. Thế này mới là đúng hàng chuẩn này. Nhưng con lúc nãy là cấp hơn 3k mà máu có hơn 700 thôi à. Ok, ngon lành. Bây giờ thì lên đường đi khám phá thế giới nào. Ở đây tôi gặp một con SCP-4975. Nó có tên gọi khác là Tham Up. Con này ngoại hình của nó thì giống cái xác ướp khô, cổ dài, mỏ thì như chim ăn xác thối. Hai tay nó là hai cái móng dài và nhọn. Nó thường dùng để tạo ra âm thanh búng móng tay. Và nó có khả năng săn mồi khá là ghê. Ví dụ như ở đây, nó có thể tàng hình và tiếp cận con mồi và tấn công một cách dã man. Con này trông như kiểu nó có hiệu ứng hút máu nữa thì sao ạ. Combo của nó thì khá là cao. Chắc là tôi sẽ cần phải chế tạo cái mũi tên xịn hơn thì mới có thể thuần hóa được nó. Thôi thì lên đường đi khám phá tiếp vậy. Đi khám phá tiếp thì tôi có gặp mấy cái tổ hải ly. Lâu ngày không gặp, tôi xuống mượn lấy một ít, khi nào không dùng nữa sẽ trả. Ôi, ở đây có một con SCP-4975 khác. Đúng vào thời điểm đêm khuya, bọn zombie nó bu đến mấy chục con một lúc. Ấy thế mà một mình nó có thể cân được hết luôn mà. Con này ghê phết đấy chứ. Ôi, ở đây có con gì nữa này. Grand Monut. Trong màu da của nó trông như củ khoai môn vậy đó. Nó có thể thuần hóa bằng cách là đút ăn. Nó ăn kit bồ vàng và một cái Devil Score. Cái kit bồ thì dễ, nhưng mà không biết là nó có hiền thật hay không. Tôi cứ lướt vài vòng trước mặt nó mà không thấy nó phản ứng gì cả. Khả năng cao là nó hiền thật. Tôi đáp xuống chế cái kit bồ và đút cho nó ăn thử thì nó lại không chịu ăn kit bồ mà nó đòi ăn Devil Scott cơ. Chứ kit bồ thì nó không chịu ăn. Thế mà cái ống nhỏ nó lại bảo có thể ăn được kit bồ. Lừa nhau thế nhở. Này mà đáp xuống mà nó tấn công thì không biết làm sao ta.
Lúc sau tôi gặp con SCP-953, nó có tên khác là Polymorphic Humanoid. Nó là một thực thể cực kỳ nguy hiểm. Trong vũ trụ SCP Foundation, ngoại hình của nó là một con hồ ly 9 đuôi. Trong truyền thuyết Kumiho của Hàn Quốc, con này nó có thể biến thành dạng người và dụ dỗ nạn nhân đến gần để tấn công. Để thuần hóa được nó thì tôi cần khá là nhiều thứ của con SCP-610, ví dụ như là tim hay là não đồ đó. Mà cái số lượng cần thiết của nó nhiều ghê ấy trời. Tôi còn chưa biết kiếm mấy cái đó ở đâu nữa cơ. Tiếp theo đó là mấy con SCP-939, có tên khác là With Many Voices. Nó là một trong những sinh vật săn mồi khá là ghê trong SCP Foundation. Điểm ghê gớm của nó là có thể bắt chước được giọng người, nhờ thế mà nó có thể dụ dỗ được con người dễ dàng hơn. Bên trong ARK thì bọn nó đi theo bầy đàn, nó vừa nhanh và vừa khỏe nữa. Ôi, ở đây có con SCP-999 nữa này. Con này còn có tên khác là The Sticky Monster. Nó là một thực thể hiếm hoi, cực kỳ thân thiện trong thế giới SCP Foundation. Trong khi đa số SCP đều rất là nguy hiểm, thì riêng con SCP-999 này nó lại nổi tiếng với tính cách hiền lành, mang lại niềm vui cho con người nữa cơ. Như trong ARK này thì nó có thể búp hồi máu cho cả địch lẫn ta luôn. Thuần hóa nó khá là dễ, cho nó ăn mấy bông hoa hiếm là xong rồi. Và ở video 1 năm trước tôi chơi thì con này sau khi thuần hóa xong nó bị lỗi, tức là cho nó đậu trên vai thì nó sẽ trùm luôn cả cái đầu của tôi cơ. Còn trong phiên bản này thì đã được sửa lỗi lại rồi, bây giờ thì nhỏ nhắn xinh xắn hơn rất nhiều. Oh shit, SCP-610, bọn này có tên khác nữa là The Flesh Dashead. Chúng là một cái dịch bệnh cực kỳ nguy hiểm và khủng khiếp bên trong vũ trụ SCP Foundation. Nó khiến cơ thể con người biến dạng thành những sinh vật thịt ghê rợn. Các bạn có thể hình dung như một con zombie, nhưng nó ở cái hình dáng máu me hơn và nó lòi thịt ra ngoài, chứ không phải là da bọc thịt nữa. Trong ARK này thì họ làm cái hình dáng đỡ hơn nhiều rồi. Và có vẻ bọn này thì không thể thuần hóa được, chỉ có thể giết để lấy nguyên liệu để thuần hóa những con SCP khác thôi. Cái gì cơ? Các bạn bảo tôi là đừng có lao vào chết đấy á? Hên là các bạn còn cản đấy nhá, chứ không là tôi lao vào chơi nó luôn rồi đấy. Tôi thì cho nó hít thở khí trời thêm một lúc nữa đi. Trên đường qua sa mạc khám phá, tôi gặp cái máy bay thả thính. Mấy cái thính này nếu mà thủ xong, nó sẽ cho khá là nhiều súng ống đạn dược, kèm với đồ ăn với cả đồ hồi máu nữa. Cũng khá là ngon đấy. Nhưng để mà thủ được một cái thì có lẽ là tôi sẽ cần phải có một con SCP gì đó. Ví dụ như là con SCP-096, vì bọn zombie trong này nó khỏe lắm. Cấp của nó là toàn trên 2k không đấy. Còn bên khu sa mạc thì hầu như là không có gì cả anh em ạ. Toàn là mấy con zombie bình thường thôi. Trên đường về tôi có gặp một con SCP-1471. Nó còn có tên khác là ứng dụng Malo. Nó là một SCP khá là đặc biệt vì nó không phải là sinh vật bình thường, mà nó tồn tại dưới dạng một cái ứng dụng điện thoại cơ. Ứng dụng đó được gọi là Malo version 1. Trong vũ trụ của SCP, khi cài ứng dụng đó vô thì người dùng ban đầu sẽ bị một sinh vật tên là Malo gọi đến. Đặc điểm của nó là sọ đầu chó hoặc là sọ đầu sói. Cơ thể của nó thì giống người, nhưng mà trong phiên bản ARK này thì không giống người cho lắm nha. Trông nó xấu hơn bản gốc nhiều. Và để thuần hóa được nó thì chỉ cần đút ăn thôi. Ban đầu thì tôi hơi rén, mỗi lần đến gần là nó sẽ ngồi xuống để nhìn tôi, trông như kiểu đang thủ thế để chuẩn bị tấn công vậy đó. Nhưng mà lúc đầu thì hơi rén, về sau quen rồi thì lại không thấy gì cả. Bắt xong là tôi test sát thương luôn. Sát thương cơ bản của nó thì cũng bình thường thôi, tăng thêm cho nó một chút điểm. Bây giờ nó vả toàn trên 1k thôi. Thậm chí là sát thương còn nổ lên trên 7k luôn cơ. Ôi, ở đây có mấy con SCP-250 này. Nó còn được gọi là Most of an Allosaurus. Nó là một bộ xương khủng long sống, được lưu trữ bởi SCP Foundation. Đặc biệt một cái là chỉ là một bộ xương thôi, nhưng nó vẫn có thể di chuyển và săn mồi được. Trong ARK thì ban ngày nó không có di chuyển. Đọc qua thông tin thì ban đêm thì nó mới hoạt động được. Đứng bất động thế này thì chúng mày tới số rồi. Tay không bắt giặc luôn. Ui, lúc đi về tôi gặp con The Scarlet King, con trùng cuối của mod SCP này luôn đó. Con trùng cuối này nó khỏe điên. Ở video 1 năm trước của tôi đánh cực kỳ khổ luôn, bị nó giết không biết bao nhiêu lần luôn đấy. Hy vọng là nó chưa có nhìn thấy tôi, chứ ở vị trí xa như này rồi mà vẫn bị dính hiệu ứng gì đó, hay là không phải bị phóng xạ đấy. Thậm chí là tôi về đến tận nhà rồi mà vẫn nhìn thấy nó, kèm theo cái tiếng thì thầm vang vẳng bên tai nữa chứ. Hay là nó chưa có nhìn thấy tôi, chứ không là phải chuyển nhà gấp luôn đấy chứ. Ôi không được à, về đến nhà là thấy bọn zombie đang gặm cái chân móng nhà tôi cả. Xem chừng là để thêm một lúc nữa là sẽ sập nhà luôn đấy chứ. Có lẽ là tôi phải nhanh chóng nâng cấp cái chân móng lên metal hết thôi. Ngoài ra để có thể săn bắt được bọn SCP về sưu tầm, tôi có thêm cái mũi tên của Eternal nữa. Mũi tên này khá là đặc biệt, hiệu suất của nó khá là cao, và sau khi bắn ngủ thì nó còn bị đói nữa. Nguyên liệu thì chỉ cần mũi tên đá và một cái bình Taming Poison này thôi. Tôi sẽ đi thuần hóa một con Mosstrope, nó sẽ dành vào việc đi farm quả cho nhanh hơn. Sau khi chế được vài cái mũi tên thì tôi mang ra test thử. Tôi có bắt một con Dodo về để thử nghiệm hiệu suất. Bắn một phát là ngất luôn. Rồi lúc nó ngất, cái thanh thức ăn của nó là tụt gần như về không luôn. Thế này thì sẽ giúp tôi thuần hóa nhanh hơn đấy. Ok, tiếp theo bây giờ là phải chế mấy cái cột để ra cố cái chân móng nhà thôi. Ui trời má, cay thế nhở. Vừa mới nói dứt câu là nghe tiếng sập nhà. Hay là nó chỉ sập cái bức tường phía sau thôi nhá, chứ không phải là sập hẳn căn nhà. Chắc là nó còn dính một cái cột nào đó bên dưới nên nó chưa có sập hết hẳn đấy. Cũng khá là hên đấy.
Bọn bên dưới kia nó đói quá hay sao mà gặm luôn cái chân móng nhà tôi rồi. Lúc sau thì tôi có súng vào mấy cái chân móng thì thấy nó rụng hết trơn rồi. Ấy thế mà cái nhà tôi vẫn còn nguyên. Không hiểu sao luôn ấy. Cái này khả năng là do thằng béo nó phát nổ này nên nó mới rụng hết như thế này chứ. Bây giờ gia cố hết bằng metal thì cứng rồi. Đấy, như này là xong rồi. Phá vào mắt. Và chắc là tôi sẽ sửa căn nhà này thành metal luôn cho nó cứng. Chuyến đi vừa rồi thì tôi cũng lấy được khá là nhiều xi măng. Metal thì quanh khu này quá trời, dư sức làm một căn nhà mới luôn. Sau 3 tiếng thiết kế và xây dựng thì tôi cũng đã hoàn thành được căn nhà rồi. Cái bẫy ở bên ngoài tôi cũng cải tiến nó lên thành metal hết luôn, để bọn zombie không thể phá được luôn. Và về phần mở rộng cái bẫy thì chắc là tôi sẽ mở rộng ra sau nha. Kiểu gì cũng phải mở rộng mà. Tại vì càng về sau thì bọn zombie nó xuất hiện càng đông, nên chỉ với một cái bẫy nhỏ như này thì chắc chắn là không đủ đâu. Chuyến đi hồi nãy thì tôi có kiếm được một ít đạn. Tôi đặt một cái cột ở giữa cái bẫy và đặt lên trên đó một cái turret để cho nó tự xử luôn. Có điều turret này nó toàn nhắm vào chân để bắn thôi à. Bắn kiểu này thì hơi tốn đạn nha. Chỉ khi có con nào đi đến gần cái cột thì nó mới có cơ hội để bắn vào đầu. Cứ bắn được vào đầu là sát thương nổ to lắm luôn đấy. Ngon lành. Bây giờ nhà cửa cũng đã ổn định hơn nhiều rồi. Chắc chắn là không lo bị sập nữa luôn. Trong danh sách của cái máy tìm thú, tôi cứ tìm từ khóa là SCP và nó có tìm được 44 loài. Trong cái nhóm đó thì có con SCP-096 và tôi sẽ đi tìm nó để thuần hóa trước. Ui, cấp con này 4k6 luôn. To bo của nó là 4 triệu 4 luôn. Không biết là có thuần hóa nổi không nữa. Và một mình nó có thể cân được 2 con SCP-939 luôn. Thực ra thì 2 con SCP kia thì không quá khỏe so với con này. Tôi lại dùng cái chiêu cũ, đó là bắn móc vô con Pte và đu lên trên không để bắn ngủ nó. Cũng hên là chưa bắn trúng được phát nào. Chứ cùng lúc đó là không hiểu sao con Pte nó lại đòi hạ xuống dưới đất. Chắc là bay mỏi cánh quá hay sao ấy. May là chưa bắn trúng đấy. Bắn trúng một phát thì xanh cỏ luôn rồi. Nếu như không sử dụng được con Pte thì tôi sẽ dùng chiêu khác vậy. Tôi sẽ đu lên trên một cái thân cây lớn, rồi từ từ hạ cái dây thừng móc bám xuống, cho đến khi nào cái tâm ngắm của tôi nó chỉ đúng vào cái khửu tay của nó. Tầm này là có thể bắn được rồi. Với cách này thì nó chỉ có thể khóc thét gọi mẹ thôi. Trong người tôi thì không có thịt đùi, cho nên là tôi sẽ cho nó ăn tạm thịt thường. Nó sẽ phải ăn mấy chục miếng lận cơ, nên sẽ cần phải chờ một chút đấy. Ngoại hình của nó thì không có thay đổi gì cả, vẫn giống như cái video 1 năm trước của tôi thôi. Và sức mạnh của nó thì vẫn thế, vẫn khỏe như ngày nào. Con SCP-096 này, nó còn một cái tên khác gọi là The Side Guy. Nó là một trong những cái thực thể nguy hiểm và nổi tiếng nhất trong thế giới SCP Foundation. Nó được gọi là The Side Guy vì nó thường che mắt nó để tránh bị người khác nhìn thấy. Và nếu như ai vô tình nhìn vào mắt nó, dù chỉ là trong ảnh hay là trong một cái video nào đấy, ngay lập tức nó sẽ hoảng sợ và la hét và bắt đầu truy tìm người đã nhìn thấy mặt của nó. Đó là trong game với thế giới SCP thôi. Còn trong ARK thì nó thành thú cưỡi của tôi luôn rồi. Cái tiếng gầm thét của nó là dùng để cường hóa thể chất, và sức mạnh của nó giúp nó trâu hơn và cào cấu khỏe hơn. Ở đây có con SCP-953 này, con SCP hồ ly 9 đuôi đấy. Lúc này là tôi quên mất là không có đồ thuần hóa nó. Trong lúc còn đang máu chiến, tôi đu lên trên cây để bắn ngủ nó luôn. Nó cũng cố gắng nhảy lên để vồ lấy tôi, nhưng mà hên sao lại không trúng. Lúc nó ngất thì tôi mới nhận ra là tôi làm gì có đồ thuần hóa của nó đâu. Bắn ngủ nó xong rồi mới tỉnh ra luôn đấy chứ. Bọn zombie ngửi thấy mùi hồ ly nướng, định đến đòi chia phần đông quá trời luôn. Cảm giác như là càng đánh càng đông hay sao ấy. Đánh mỏi tay luôn mà. Thôi. Đánh thế này thì đến Tết vẫn chưa xong luôn đấy. Lúc đang bay về tôi có gặp mấy cái thùng thính, nhưng khi nó rớt xuống dưới đất thì nó lại bể mất tiêu. Không chỉ là một cái bể đâu nha, mà hầu như là cái nào nó cũng bể hết luôn đấy. Khả năng cao là do nó được thả lâu rồi. Bây giờ tôi mới đi đến cái khu này, nên thành ra bây giờ nó mới được lót ra. Chứ thực ra là nó biến mất lâu rồi. À đúng rồi nhở, tôi quay lại chỗ cái thằng khoai môn, vì thấy cái màu da của nó giống cái màu khoai môn quá nên là gọi thế luôn. Và lần này thì không phải là tìm cách để thuần hóa nó, mà tôi muốn đấm nhau với nó luôn. Cũng không biết là nó mạnh yếu như nào. Tôi gồng nợ cho con SCP-096 trước, rồi lao vào cắt móng chân của nó. Sát thương của con SCP-096 nó gây ra quá cao, còn con boss thì nó đánh quá yếu. Trình độ này chênh lệch quá trời rồi. Lúc gần chết nó có chơi cái trò hit and run, cũng khá là khôn đấy. Mà gặp phải con SCP-096 này, chân tay của nó dài tới nách, chạy làm sao được. Ủa, trông cái tướng chết kìa. Cái này đúng kiểu là chết banh càng này. Cái ngoại hình của nó trông đã hài rồi, lúc chết trông còn hài gión hơn. Lần đầu tiên gặp cái trường hợp như này luôn đấy. Lúc về nhà dọn cái túi đồ, tôi thấy nó có cho tôi một cái đầu này. Đọc qua thì nó sẽ triệu hồi ra một cái con quái vật gì đó, không biết là thú đã được thuần hóa hay chưa, và cũng không biết là nó to hay nhỏ. Tôi mang nó ra phòng bẫy để thả. Lúc thả xong thì chạy vội vào trong nhà. Ui, cái gì kìa? Một con quái vật khổng lồ ư? Và nó lại là con thú đã được thuần hóa rồi cơ. Ui, nó to vãi đài.
Trông cái ngoại hình của nó giống mấy con cua đá biến dị vậy đó. Kèm với 4 cái chân của nó thì hơi giống ếch, nhưng mà sát thương vả của nó khá là to nha. Mỗi phát vả của nó là bọn zombie muốn chuyển sinh thành người luôn đấy chứ. Trông nó lực vai trưởng. Mang con này đi giải quyết đám đông là hợp lý luôn này. Nó còn một cái món này nữa. Đọc sơ qua thì nó sẽ triệu hồi ra một con Alpha Manticore. Nghe mùi là đã thấy không lành rồi. Tôi sẽ chạy ra xa nhà một chút rồi thả. Ôi mày thế nhở. Cái này mà thả ở nhà thì chắc chắn là banh nhà luôn. Vì nó là alpha luôn cơ mà. Chứ đâu phải là mấy con boss thường đâu. Con Manticore mang tiếng là da của nó khá là dày. Nhưng gặp phải con SCP-096 này thì có dày đến mấy thì cũng chịu anh em ạ. Ôi, đúng là một con boss luôn đấy. Lúc giết được nó là tôi được quá trời element luôn. Ngon rồi, ngon rồi. Trong cái đống đồ đó nó có vài món khá là lạ. Ví dụ như cái món đồ này đây. Nó là một cái giường tách. Nó còn được gọi là cái giường ngủ đông đấy. Nhưng mà tôi trông cái ngoại hình của nó thì không giống cái giường cho lắm. Mà nó giống cái quan tài thì đúng hơn. Còn mấy cái giáp công nghệ này nữa. Tôi có sạc element cho nó luôn rồi nhưng mà không mặc được. Tôi cũng không hiểu tại sao luôn. Hay là hàng lỗi nhỉ? Trong cái đống đồ đó thì có cái món này tôi khá là thích. Nó cũng là cái món đồ đầu tiên trong suốt quá trình tôi chơi ARK đến bây giờ. Và đây là lần đầu tiên tôi sử dụng đến nó. Nó là cái ván lướt buồm hàng công nghệ cao luôn. Có thể nhào lộn được trên mặt nước cũng như là trên đất liền được luôn. Nó còn có tích điểm gì đó nữa. Hình như là tích điểm càng nhiều thì nó sẽ bay càng nhanh thì phải. Đây là cảm giác lần đầu tiên sử dụng mấy cái món lạ đấy anh em ạ. Sau đó tôi có quay lại chỗ con SCP-610. Con SCP dịch truyền nhiễm đấy. Con này thì không có thể thuần hóa được. Chỉ có thể là đánh nhau với nó thôi. Và tôi sẽ dùng con SCP-096 của tôi để đánh nhau với nó. Cũng khá là rén sợ bị lây nhiễm. Nhưng mà không anh em ạ. Vừa mới vả 2 đến 3 phát thôi là con SCP-610 bay màu luôn. Nó có triệu hồi mấy con đệ của nó ra nữa. Nhưng mà vẫn không chịu nổi một đòn. Sau khi giết nó xong thì nó có cho tôi một cái đống thịt hỏng của con SCP-610. Đọc qua thông tin của nó thì nó có thể tái tạo lại được. Và nó sẽ làm thức ăn để thuần hóa những con SCP khác. Cái này chắc phải về tìm hiểu thêm rồi. Bên dưới vách núi còn một con nữa cơ. Con tiếp theo là con SCP-594. Nó còn có tên khác là Electric Ship. Nó là một thực thể dị thường bên trong hồ sơ của SCP Foundation. Và nó là một con cừu có khả năng tạo ra và điều khiển được điện, nên nó mới có tên là Electric Ship đó. Nhìn nó không khác gì là một con cừu bình thường cả. Nhưng khi chạm vào nó thì mới biết nó sẽ phóng điện ra xung quanh, giống như một cái lớp bảo vệ xung quanh nó vậy đó. Để thuần hóa được nó thì tôi sẽ cần phải có bánh kem cơ. Nhưng bánh kem thì tôi chịu rồi. Tầm này trong người không có miếng nào cả. Cho nên là tôi sẽ thuần hóa nó sau nhé. Tiếp theo là con SCP-4715 ở Demon Bone of War. Nó là một thực thể dị thường mang hình dáng của một con quỷ khổng lồ liên quan đến chiến tranh. Bên trong hồ sơ của SCP Foundation, nó được mô tả như một sinh vật được tạo ra từ bạo lực và xung đột của con người. Ngoại hình của nó trông giống như một con dê đột biến khổng lồ. Nó có mọc ra 4 cái tay và thân hình của nó thì khá là to. Nó không khác gì là con quỷ Satan cả. Thức ăn thuần hóa của nó thì cũng khá là dễ thôi. Tôi sẽ đu lên trên con bờ te để bắn ngủ nó luôn. Và bên dưới đó đi kèm với nó là con SCP-745. Nó còn có tên là The Headline. Nó cũng là một sinh vật cực kỳ nguy hiểm. Nó thường xuất hiện trên con đường vắng vào ban đêm. Nó có biệt danh là The Headline là vì trên đầu của nó có đúng một con mắt thôi. Và một con mắt đó của nó sáng không khác gì một cái đèn cả. Hiện thể đây thì tôi sẽ bắn ngủ và thuần hóa luôn cả hai con. Sau khi thuần hóa xong con SCP-4715, tôi có test thử sát thương của nó. Sát thương của nó cũng khá là cao nha. Nhưng mà mỗi lần nó đấm được một cái thì nó lại phải gầm lên một tiếng. Nhờ như thế mà nó thu hút zombie quá trời luôn. Zombie cứ nghe thấy tiếng la hét là nó lũ lượt kéo đến. Nó kéo đến càng ngày càng đông. Cái mồm hại cái thân là có thật đấy. Tôi thì đánh như thế này thì không biết đến bao giờ mới xong luôn. Tôi sẽ thu gom hai con lại vào trong cầu để chuồn trước thôi. Và tiếp theo là một con SCP-093. Nó có tên là The Unclean One. Dịch ra là những kẻ không thanh khiết. Con này thì nó chỉ còn có nửa người thôi. Thông tin của nó trong thế giới SCP, nó cũng từng là một con người, nhưng do thảm họa dị thường gì đó trong thế giới SCP mà đã bị biến đổi từ con người thành dạng này. Lúc tôi bắn ngủ nó xong và đáp xuống thì thấy bên dưới đó còn một con nhỏ xíu nữa. Tiện tay thì tôi bắn ngủ nó luôn. Bắn xong thì mới nhận ra là con này phải đút ăn cơ. Nếu vậy thì tôi sẽ thuần hóa con 093 trước, rồi chờ cho nó tỉnh lại rồi thuần hóa lại sau. Đây là con SCP-093 đây. Ngoại hình của nó trông khá là ghê. Không có góc nào gọi là giống con người nữa cả. Cái này là giống con quỷ hơn là con người đấy. Một lúc sau con SCP-529 nó tỉnh. Nó còn có tên là Joyce the Half-Cat, một con SCP khá là nổi tiếng và cực kỳ là dễ thương, với hình dáng của một con mèo. Kỳ lạ ở đây là nó chỉ còn đúng nửa người thôi. Trông nó không khác gì là một con mèo nhà cả. Đút cho nó ăn lần một xong thì lại thấy hơi lâu. Cho nên là tôi sẽ dùng con bờ tê để gắp về nhà để thuần hóa cho tiện.
Thật sự thì con này không khác gì là một con mèo nhà cả. Lúc mà tuần hóa xong là tôi có thể chơi đùa được với nó luôn. Các bạn đang xem video mà nhìn thấy con này thì sẽ là vừa thương vừa thích vì nó còn có nửa người à. Và đó là toàn bộ quá trình 50 ngày đầu tiên của tôi trong thế giới SCP. Từ việc phải chạy trốn bọn zombie cho đến khi xây được căn cứ cứng cáp và bắt đầu săn bắt những con siêu dị thường của SCP nữa. Nhưng mà trong thế giới này vẫn còn quá nhiều thứ nguy hiểm và tôi sẽ cần phải nuôi một đội quân SCP để đánh bại con The Skylet nữa. Liệu tôi có thể giải quyết được nó trong 50 ngày tiếp theo hay không? Thì các bạn hãy để lại cho tôi xin một like kèm với một đăng ký và nhớ là bấm chuông để không bỏ lỡ phần tiếp theo cho tuần sau nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại.